Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, hôm nay chúng ta cùng ghé thăm và chiêm ngưỡng đêm trắng, một hiện tượng độc đáo và kỳ thú ở thành phố Saint Petersburg cố đô của nước Nga. Không giống như những mùa hè bình thường vẫn diễn ra trên khắp thế giới, ở Nga mỗi độ hè về lại diễn ra sự kiện đêm trắng, hoàng hôn kéo dài tận nửa đêm và mặt trời dường như không bao giờ tắt. Saint Petersburg và Moscow là hai nơi mà các bạn có thể chứng kiến đêm trắng rõ nét nhất trên xứ sở Bạch Dương, nhưng ở Saint Petersburg là rõ rệt nhất, vui nhất vì có nhiều lễ hội được tổ chức tại đây. Hiện tượng đêm trắng đã được nước Nga coi như một dịp tổ chức lễ hội, để người dân địa phương cũng như du khách tới vui chơi, ăn mừng. Hiện tượng đêm trắng là gì? Theo từ điển Bách Khoa, đêm trắng hay bạch dạ là những ngày với khoảng thời gian ban đêm tại địa phương có độ chiếu sáng tự nhiên không quá thấp. Cho dù mặt trời đã lặn xuống dưới đường chân trời, nghĩa là khoảng thời gian ban đêm chỉ có thể coi như là bao gồm mỗi hiện tượng tranh tối tranh sáng, hoàng hôn hay rạng đông. Tại các vĩ độ gần với các vòng cực, bao gồm vòng Bắc cực và vòng Nam cực, và ở phía ngoài của nó người ta quan sát được hiện tượng này gần sát với thời điểm hạ chí tại mỗi bán cầu. Hay nói một cách dễ hiểu hơn, đêm trắng là hiện tượng hoàng hôn kéo dài suốt đêm. Vào những đêm trắng, mặt trời chỉ biến mất sau 11 giờ đêm, sau đó 3 đến 4 tiếng, trời lại hừng sáng và không gian trở tà cứ lởn vởn, nhởn nhơ cuối đường chân trời, khiến cho ta mất dần khái niệm đêm khuya. Hiện tượng kỳ lạ này thường kéo dài trong khoảng 50 ngày của mùa hè. Hiện tượng đêm trắng tại Nga. Tại Nga, hiện tượng đêm trắng diễn ra trong vòng 2 tháng hè, từ giữa tháng 5 đến giữa tháng 7, đây là khoảng thời gian ấm nhất trong năm ở xứ sở Bạch Dương. Thời điểm này, nước Nga có những ngày mặt trời dường như không bao giờ lặn. Tất cả đều đắm chìm trong khung cảnh ảo diệu, mơ hồ từng khoảnh khắc mong manh giữa hoàng hôn và bình minh. Saint Petersburg là thành phố cho phép du khách quan sát hiện tượng đêm trắng dễ dàng nhất vì nơi đây có cao độ phù hợp, cảnh quan thoáng đãng và không khí mát mẻ. Vào khoảng thời gian này, mặt trời thường lặn lúc 23 giờ 25 phút, thời gian của ban ngày kéo dài tới 18 tiếng 50 phút. Tại Saint Petersburg, đêm trắng được kéo dài từ ngày 11 tháng 6 tới ngày 2 tháng 7 mỗi năm, đỉnh điểm của đêm trắng rơi vào ngày 22 tháng 6. Đêm trắng là biểu tượng đặc sắc của thành phố Saint Petersburg. Người ta tạo ra một loạt lễ hội trong khoảng thời gian này cho du khách đi dạo trong đêm, chẳng hạn như lễ hội những cánh buồm đỏ thắm. Hình ảnh các đêm trắng cũng được sử dụng rộng rãi trong các tác phẩm nghệ thuật và văn chương. Hàng năm, thành phố lãng mạn bên dòng sông Neva này thu hút hàng triệu du khách đến chiêm ngưỡng hiện tượng thiên nhiên kỳ thú này. Đây là dịp mọi người đều hứng thú, đắm chìm trong khung cảnh bàng bạc của ánh mặt trời chưa tắt phản chiếu trên mặt nước, hay mái vòm của những công trình dát vàng như cung điện mùa hè, cung điện mùa đông vân vân, tạo nên những bức tranh huyền ảo, đầy mê hoặc. Những ngày đêm trắng là thời điểm vui chơi bất tận ở nước Nga. Mọi người cùng nhau thức trắng cả đêm, kéo ra đường để chiêm ngưỡng khung cảnh huyền ảo của thành phố, đổ về các buổi hòa nhạc, xem biểu diễn ballet và tiệc tùng thâu đêm. Đêm trắng nước Nga hấp dẫn và diệu kỳ, luôn có sức cuốn hút mãnh liệt đối với du khách khắp nơi trên thế giới mỗi khi hè đến. Những đêm trắng đã trở thành một huyền thoại và là biểu tượng của một nước Nga thanh bình, dễ mến. Dù xuất hiện ở phía bắc nước Nga, cũng như các nước Bắc Âu nhất, đêm trắng ở Saint Petersburg vẫn luôn được xem là đẹp nhất và lộng lẫy nhất. Đến Saint Petersburg trong đêm trắng, bạn có thể lên kế hoạch cho các chương trình du ngoạn và tham quan các thắng cảnh kiến trúc vào bất kỳ giờ thuận tiện nào. Khi đi dọc các con đường thành phố, mọi vật thể đều có thể nhìn thấy được cũng như vào ban ngày. Triển vọng Nevsky, bờ kè sông Moika, quảng trường cung điện hiện ra trong một khung cảnh với ánh sáng đặc biệt. Những người đam mê chụp ảnh cũng không nhất thiết phải sử dụng đèn flash để có được những bức ảnh đẹp. Đường chân trời rất rõ ràng và không cần ánh sáng nhân tạo để kiểm tra chặt chẽ các di tích kiến trúc. Khi không có mây, những ngôi sao sáng nhất có thể được nhìn thấy trên bầu trời. Từ ngày 10 tháng 6, trời chạng vạng bắt đầu lúc 23 giờ 52 phút và bình minh bắt đầu lúc 2 giờ, và lúc 3 giờ 39 phút mặt trời cuối cùng cũng mọc. Cho đến ngày 22 tháng 6, khoảng thời gian từ hoàng hôn đến khi mặt trời mọc bắt đầu giảm dần. Độ dài của đêm cũng ngày càng giảm dần. Khoảng thời gian ban đêm ngắn, chạng vạng, tạo nên bầu không khí huyền bí và lãng mạn của buổi hoàng hôn trong thành phố. Vào ngày hạ chí tức ngày 22 tháng 6, trời bắt đầu tối lúc 22 giờ 23 phút, hoàng hôn và bình minh, trùng thời điểm, 0 giờ 2 phút.
Vào ngày này, mặt trời thực sự không rời khỏi bầu trời Saint Petersburg và bạn có thể nhìn thấy nó trong suốt 24 giờ. Sau ngày 22 tháng 6, đêm bắt đầu tăng dần. Từ giữa tháng 7, chạng vạng nhường chỗ cho bóng tối, nó tràn ngập sức mạnh. Theo các nghiên cứu thiên văn, khoảng thời gian đêm trắng trong thành phố kéo dài ít hơn 1 tháng. Cư dân địa phương cho rằng hiện tượng thiên nhiên độc đáo này kéo dài 1,5 tháng. Những người có nhu cầu bắt những đêm trắng thường lên kế hoạch cho một chuyến đi đến thành phố từ ngày 10 tháng 6 đến những ngày đầu tháng 7. Vào ngày hạ chí, ngày 22 tháng 6, người dân và du khách được chiêm ngưỡng màn đêm rực rỡ nhất trong năm. Cao điểm của hoạt động du lịch là vào mùa đêm trắng. Cuộc sống về đêm của thành phố trở nên nhộn nhịp và sôi động nhất. Các sự kiện văn hóa quần chúng, lễ hội và các chương trình du ngoạn được tổ chức tại thủ đô phía Bắc. Những ngày lễ dành riêng cho những ngày của đêm trắng là một truyền thống lâu đời. Chúng đã diễn ra kể từ khi Peter Đại Đế thành lập thành phố. Ngày nay, nhiều lễ hội âm nhạc và sân khấu được tổ chức ở Saint Petersburg, bao gồm lễ hội âm thanh và màu sắc của đêm trắng. Lễ hội thiếu nhi quốc tế được thành lập với sự hỗ trợ của Hiệp hội sáng tạo trai âm. Tại sự kiện, các bạn trẻ tham gia tranh tài về tài năng âm nhạc. Trong khuôn khổ chương trình, các sự kiện sáng tạo, các buổi biểu diễn và hòa nhạc, hội thảo âm nhạc và các chương trình du ngoạn được tổ chức. Sự kiện âm nhạc và nghệ thuật này quy tụ rất nhiều những người đến từ các vùng khác nhau của Nga. Điểm nổi bật nhất của mùa lễ hội đêm trắng tại Saint Petersburg là lễ hội cánh buồm đỏ thắm. Thời gian diễn ra lễ hội thu hút rất đông du khách không chỉ trong nước mà rất nhiều du khách đến Nga vào tháng 6 trên toàn thế giới. Du khách sẽ được chiêm ngưỡng cảnh tượng tuyệt đẹp khi cầu cung điện mở và cánh buồm đỏ thắm xuất hiện. Lễ hội sẽ được tổ chức trong khoảng từ ngày 18 đến 25 tháng 6 hàng năm, thường vào ngày thứ Bảy gần nhất với đêm trắng. Cánh buồm đỏ thắm là lễ hội được bước ra từ câu chuyện cổ tích cùng tên của đại thi hào Nga Alexander Green. Câu chuyện này kể về một cô gái trẻ sống trong một làng trài nhỏ, nhưng mơ ước được nhìn thấy thế giới rộng lớn vào một ngày nào đó. Cô được một phù thủy nói rằng sẽ có một con tàu có cánh buồm đỏ sẽ đến và đưa cô đi một ngày nào đó, và cô tin vào điều đó. Một ngày nọ, có chàng hoàng tử trên một con tàu buôn lớn đã đi qua làng. Hoàng tử nhìn thấy cô và đem lòng yêu cô ấy, sau đó cả hai đã cùng lên thuyền khám phá thế giới rộng lớn. Lễ hội này được tổ chức vào ngày tốt nghiệp của các học sinh Nga. Đây được coi là món quà dành tặng cho tất cả các em vừa tốt nghiệp phổ thông, trước khi bước vào cuộc đời sinh viên, đánh dấu một bước chuyển tiếp quan trọng trong cuộc đời của các em. Ngoài việc là món quà dành cho những em học sinh, lễ hội cũng là thời điểm hàng trăm ngàn người ở mọi lứa tuổi cùng nhau đến chờ đợi dọc theo bờ sông Neva để thưởng thức cảnh tượng độc đáo này. Lễ hội được mở màn bằng cuộc chiến với cướp biển trên sông Neva, tiếp đó là màn pháo hoa rực rỡ trên nền trời của quảng trường cung điện bên bờ sông Neva, tiết mục nhạc nước sống động được tạo nên từ các đài phun nước lớn nhất thế giới. Và khi thời khắc những cây cầu trên sông Neva được mở lên, chính là lúc cánh buồm đỏ thắm trong câu chuyện cổ tích xuất hiện. Cảnh tượng này thường kéo dài trong 20 phút. Lễ hội cánh buồm đỏ thắm hàng năm thu hút hàng triệu du khách đổ về Saint Petersburg và thời gian tổ chức lễ hội cũng được xem là thời gian đẹp nhất trong năm của nước Nga. Liên hoan âm nhạc quốc tế đêm trắng ở Saint Petersburg. Một trong những sự kiện cũng được mong đợi nhất trong suốt thời kỳ White Night là Liên hoan âm nhạc quốc tế White Night of Saint Petersburg. Nó đã được hỗ trợ bởi chính quyền thành phố trong suốt hơn 25 năm qua. Để tham gia biểu diễn tại thủ đô phía Bắc, không chỉ có các ngôi sao nhạc pop của Nga, mà còn có những nghệ sĩ biểu diễn nổi tiếng từ khắp nơi trên thế giới. Kinh nghiệm khi đi chiêm ngưỡng đêm trắng ở Saint Petersburg. Một trong những cách mà du khách lựa chọn nhiều nhất khi đi xem đêm trắng đó là đi bộ. Bạn có thể thoải mái ngắm nhìn khung cảnh thành phố, các công trình kiến trúc về đêm mà không bị hạn chế về thời gian. Trong khoảng thời gian này, thành phố Saint Petersburg hiện lên trong tất cả vẻ đẹp lộng lẫy mà không một mùa nào khác có được. Khoảng thời gian này toàn bộ thành phố hiện lên trên nền hiệu ứng ánh sáng, đèn màu, lung linh huyền ảo đến mê rượu. Bạn thỏa sức lưu lại những khoảnh khắc không thể nào quên và đắm mình trong khoảng không gian ấy. Để chiêm ngưỡng đêm trắng, bạn có thể đi bộ dọc theo các đường phố của Saint Petersburg, bắt đầu từ bất kỳ nơi nào ở trung tâm thành phố. Đi thuyền đêm dọc theo sông Neva là cơ hội tốt để ngắm nhìn thành phố từ mặt nước, đi qua dưới những cây cầu được mở ra, chiêm ngưỡng quần thể kiến trúc của vùng sông nước Neva. Chuyến tham quan bằng xe buýt Saint Petersburg có thể là một lựa chọn tốt thay thế cho việc đi bộ. Bằng cách này, bạn sẽ thấy được nhiều hơn và đỡ mệt hơn. Mặc ấm là điều cần thiết.
Ngay cả trong những tháng mùa hè, ở Saint Petersburg cũng rất trong lành và có thể thấy lạnh rõ rệt do gió từ vịnh Phần Lan thổi vào. Ban ngày nhiệt độ ở đây có thể lên tới 30 độ C, nhưng ban đêm sẽ rất lạnh. Bạn nên mặc áo len hoặc áo gió chống gió, tốt nhất là có mũ trùm đầu. Tùy thời tiết bạn có thể mang theo áo mưa hoặc ô. Ngoài ra bạn nên chuẩn bị đầy đủ dung lượng pin cho điện thoại và thiết bị ghi hình, không thể thiếu đó là gậy tự xướng, để có thể quay phim chụp ảnh trong khoảng không gian chật hẹp, đông người và không bị mỏi tay. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Chúc các bạn sẽ có những chuyến đi thật thú vị. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ chúng tôi và xem được những video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.